Người đàn ông này đã có được một món cổ thần khí tên là The Tenzing, nó còn mạnh hơn cả đá vô cực, có thể ban cho con người sức mạnh hủy thiên diệt địa và tuổi thọ trường sinh bất tử. Hơn 1000 năm trước, ông ta là một vị đại tướng văn võ song toàn, dẫn theo binh sĩ chinh phạt phía Tây. Đối mặt với hàng ngàn mũi tên như mưa, Wengu không hề sợ hãi. Nhờ vào sức mạnh của Tenzing, ông tạo ra một lớp lá chắn bảo vệ, hàng ngàn mũi tên lướt qua người mà không làm gì được. Mỗi chiếc nhẫn ở cánh tay ông hình thành một luồng điện cực mạnh, như tia chớp 100.000V, quét sạch kẻ địch trên đường đi. Chỉ thấy Wengu thi triển một chiêu bài sơn đảo hải, mạnh mẽ chém ra một con đường máu, chiếm lấy thành trì của quân địch. Sau đó, ông lập nên một đội quân cũng mang tên The Tenzing, càn quét khắp nơi trên thế giới, đoạt lấy tài sản và quyền lực. Thậm chí còn cho nổ tung một tòa nhà chính phủ, làm thay đổi lịch sử nhân loại, trở thành người quyền lực nhất thế giới. Nhưng tham vọng của Wengu không dừng lại ở đó. Năm 1996, ông phát hiện ra một ngôi làng thần bí tên là Talo, nơi được truyền rằng có công pháp thần kỳ và cả các thần thú trong truyền thuyết. Wengu quyết tâm tìm ra và chiếm lấy Talo, nơi ẩn mình giữa rừng trúc. Vừa mới tiến vào, khu rừng bắt đầu phát ra những âm thanh kỳ dị. Khi ông quay đầu lại, rừng trúc nhanh chóng che kín lối ra, rồi rừng phía trước cũng dịch chuyển, chặn cả lối vào. Nếu nhìn từ trên cao, sẽ thấy đây là một mê cung rừng trúc không ngừng biến hóa, chuyên để ngăn cản người ngoài xâm nhập. Xe bị buộc phải đổi hướng, va phải đá nhô lên phía trước và bay lên không xoay 360 độ. Wengu phá cửa thoát thân bằng Tenzing, nhưng cũng rơi xuống mép vực. Đường sau lưng đã bị rừng trúc khóa chặt, khiến ông bị mắc kẹt tại đây. Trong lúc tìm đường thoát, gã tình cờ đến được cổng vào Talo, nơi có một nữ thủ vệ đầy khí chất và không hề sợ hãi trước nguy hiểm. Wengu nghĩ rằng trên đời này không ai có thể đánh bại được ông ta. Vậy nên với một người có bản năng kiêu ngạo, gã không nói thêm lời nào, lập tức kích hoạt Tenzing chủ động khai chiến. Người phụ nữ giữ cổng khinh công nhẹ như bay, di chuyển linh hoạt quanh ông ta. Ngay sau đó, Jing Li đưa chân phải vẽ một nửa vòng tròn trên mặt đất, gió bụi cuốn lên những chiếc lá tre, thi triển chiêu thứ 3 trong Thái Cực Quyền, Phong Bách Hợp Diệp. Nhưng Wengu cho rằng cô quá yếu, không đáng để bận tâm. Ông nhảy cao hàng chục mét, dùng Tenzing như hổ đói săn mồi đánh xuống. Đối phương nhanh chóng nắm lấy cổ tay ông, bất ngờ tháo được 5 chiếc vòng khỏi tay gã. Wengu không thể tin vào mắt mình, đây là người đầu tiên có thể sánh ngang với ông. Ngay sau đó, toàn bộ Tenzing bị đánh bật ra. Người giữ cổng lách người phản công, dùng chiêu như nhu như cương trong Thái Cực, dễ dàng hóa giải sức mạnh của Tenzing như thể bỏ nó vào túi. Ngay lập tức, cô đã đánh bay Wengu đi. Ông ta cũng không cam lòng, ngay tìm Jing Li để luận võ. Dần dần, hai người nảy sinh tình cảm rồi kết thành vợ chồng, sinh được một cặp long phụng, con trai tên là Sang Chi, con gái tên là Xia Linh. Ông còn tặng cho mỗi đứa một chiếc vòng cổ như bùa bình an. Wengu cũng tháo bỏ Tenzing, không còn chìm trong tham vọng nữa. Mỗi ngày trôi qua đều bình dị ấm áp, vợ con quây quần bên bếp lửa. Nhưng niềm vui không kéo dài được bao lâu. Một hôm, khi Wengu ra ngoài mua thịt, kẻ thù cũ của ông nhân cơ hội tìm đến báo thù và sát hại vợ ông. Cậu con trai mới 10 tuổi tận mắt chứng kiến toàn bộ cảnh tượng tàn nhẫn ấy khi trốn trong góc nhà. Khi Wengu trở về, vợ ông đã nằm trong vũng máu, hoàn toàn mất đi sự sống. Quá đau đớn và giận dữ, ông lại đeo lên tay Tenzing, rồi đưa con trai cùng mình đi tìm hung thủ trả thù. Sang Chi chứng kiến tất cả, sợ hãi co rúm lại trong góc, run rẩy không dám nhúc nhích. Người cha thậm chí đã ra tay kết liễu một kẻ địch ngay trước mắt cậu. Wengu nhìn ánh mắt đầy kinh hoàng của con trai, liền quỳ xuống nói từng chữ một với cậu: "Con hãy nên nhớ rằng, nợ máu phải trả bằng máu." Vì thế từ sau hôm đó, Wengu tìm cho con trai một vị sư phụ đeo mặt nạ để huấn luyện võ công cho Sang Chi. Mỗi ngày, cậu phải đấm vào mộc nhân suốt 6 tiếng đồng hồ, đến mức khớp xương và da thịt đầy máu me. Chỉ cần động tác chậm một chút là sẽ bị sư phụ quất roi không thương tiếc. Sang Chi hiểu rằng cha đang trách mình, nếu cậu sớm luyện được bản lĩnh, có lẽ mẹ đã không phải chết. Cứ như vậy, Sang Chi luyện quyền đến năm 14 tuổi, đánh vào mộc nhân tạo thành một cái hố to bằng miệng bát. Sau đó, cậu còn luyện đòn roi nửa thân trần trong tuyết lạnh âm hơn chục độ, rèn nên một thân thể mình đồng da sắt. Còn cô em gái Xia Linh lại cảm thấy việc anh trai học võ vô cùng ngầu, nên ban ngày lén quan sát, ban đêm lén luyện tập. Nhưng trong lòng Sang Chi, tất cả chỉ là một loại tra tấn. Cha cậu đang trút giận lên anh vì lúc đó đã không đủ mạnh để bảo vệ mẹ. Mà người thầy nghiêm khắc ấy thì chưa bao giờ nương tay, mỗi ngày đều đánh đến mặt mũi cậu đầy máu. Thế nhưng dưới quá trình huấn luyện tàn khốc đó, Sang Chi cuối cùng cũng lột xác thành một cao thủ võ lâm. Một ngày nọ, Wengu đưa cho cậu một con dao găm, ra lệnh con trai phải đi tìm và giết nốt những kẻ thù còn sống sót. Nhưng Sang Chi từ lâu đã chịu đủ cuộc sống như thế. Cậu nhân cơ hội này bỏ trốn, hứa sẽ không bao giờ quay lại nữa. Cuối cùng Sang Chi định cư tại Los Angeles, sống một cuộc đời ẩn danh với nghề lễ tân. 10 năm trôi qua yên bình, cậu còn kết bạn với Katie, một cô gái từng đậu vào trường đại học danh tiếng, nhưng lại chỉ muốn sống nhàn nhã làm nghề tiếp tân khách sạn. Và một ngày nọ sau khi tan làm, Sang Chi cùng Katie lên xe buýt về nhà. Bỗng một gã đàn ông trông đầy dữ tợn tiến đến trước mặt hai người và lạnh lùng nói: "Nếu không muốn chết, thì hãy giao chiếc vòng cổ kia ra." Anh chàng lắc đầu, đây là di vật mẹ cậu để lại, tất nhiên Sang Chi không thể giao ra. Không ngờ đối phương liền ra tay cướp lấy, anh gạt tay hắn ra và lùi về sau.
Bỗng một gã đàn ông trông đầy dữ tợn tiến đến trước mặt hai người và lạnh lùng nói: "Nếu không muốn chết thì hãy giao chiếc vòng cổ kia ra." Anh chàng lắc đầu, đây là di vật mẹ cậu để lại, tất nhiên Sang Chi không thể giao ra. Không ngờ đối phương liền ra tay cướp lấy, anh gạt tay hắn ra và lùi về sau. Nhưng lập tức bị hai tên đồng bọn của gã giữ chặt, Kitty cũng bị đánh một chưởng ngã xuống đất. Sang Chi nhìn thấy cảnh đó, lửa giận bùng lên trong lòng. Cậu vùng ra, tung một cú đấm cực mạnh, khiến đối phương lập tức ói cả bữa tối hôm qua ra. Ngay sau đó, Sang Chi thể hiện kỹ năng chiến đấu điêu luyện, đối đầu với những kẻ còn lại. Bên cạnh có một người từng quay video Spider-Man, lần này cũng livestream lại cảnh này. Lượng người xem lập tức tăng vọt lên hơn 1000 view, mà Sang Chi cũng nhanh chóng hạ gục đám lâu la. Kitty thì choáng váng, không ngờ anh bạn mình lại là một cao thủ như vậy, nhưng trận chiến vẫn chưa kết thúc khi một gã đàn ông cụt tay từ phía sau tiến lên, bật ra một thanh kiếm laser. Hắn chém mạnh về phía mặt Sang Chi, đâm xuyên sàn xe tạo thành một vết rạch rực lửa. Ngay phía trước là một con dốc đứng, khiến xe buýt lao xuống như tàu lượn siêu tốc. Sang Chi nhào lộn né tránh, mượn laptop của hành khách để đỡ đòn, kết quả là nó đã bị chém làm đôi. Lái xe bị hất văng, khiến xe buýt không còn ai điều khiển, lao đi hỗn loạn trên đường. Sang Chi lập tức nhảy lên giành lấy tay lái, gã đàn ông cụt tay đuổi theo và chém đứt một bên kính chiếu hậu. Kitty dùng bình cứu hỏa đánh hắn, giúp bạn mình đổi vị trí. Gã cụt tay ra đòn cực kỳ hiểm, chém xuyên hai toa xe buýt. Dây cáp điện dưới sàn tóe lửa như sắp chuẩn bị phát nổ. Sang Chi chợt nảy ra một ý, cậu nhảy ra ngoài, đu bám lấy thành xe. Gã cụt tay vung đao chém vỡ kính cửa sổ, anh chàng vì vậy mà suýt nữa thì rơi ra khỏi xe. Kitty xoay tay lái làm cú drift cực gắt, giúp bạn mình lấy đà nhảy lên nóc xe, lộn một vòng vào đúng cửa trước. Cậu lập tức nhắc Kitty chỉ cần tôi ra lệnh, lập tức rẽ phải. Lúc này xe buýt đã lao vào hầm, Sang Chi lần lượt hạ gục từng tên, rồi đè chặt cơ thể gã cụt tay, yêu cầu hành khách chuyển hết lên toa trước. Gã cụt tay biết Sang Chi đang bày trò, liền dốc toàn lực dùng vũ khí áp sát. Hắn gằn giọng nói: "Mày và con em gái mày đáng bị như hôm nay." Sang Chi móc dây điện bên cạnh kéo mạnh xuống, chuông thông báo tới trạm vang lên trong xe. Kitty nhận tín hiệu, lập tức xoay vô lăng rẽ phải thật gắt. Toa sau của xe bị bứt khỏi, gã cụt tay cũng bị rơi lại phía sau. Anh chàng cuối cùng cũng thoát khỏi hắn. Ngay lúc đó, một chiếc xe rác chắn ngang đường. Kitty không kịp phanh, chỉ có thể lái xe buýt nghiêng 45 độ, cán qua hàng loạt xe con bên đường, cuối cùng mới dừng lại được. Tất cả những thao tác thần sầu này khiến tài xế xe rác đứng hình tại chỗ, mắt tròn mắt dẹt không nói nên lời. Sau khi xe buýt dừng lại, Sang Chi phát hiện sợi dây chuyền đã bị cướp mất. Cậu biết em gái Sia Linh của mình cũng có một sợi như vậy, những kẻ xấu kia chắc chắn sẽ tìm đến cô ấy. Vài ngày trước, Sang Chi đã nhận được một tấm bưu thiếp do em gái gửi, trên đó có ghi địa chỉ của cô ở Macau. Kitty không nỡ để bạn mình một mình đối mặt với nguy hiểm, nên cả hai cùng lên đường đi tìm Sia Linh. Khi đến nơi, họ phát hiện đó là một đấu trường võ thuật ngầm. Các đấu sĩ tham gia vô cùng đặc biệt, có cả Abomination, kẻ phản diện từng đấu với Hulk, và cả Gong, thủ thư của Kamatas. Lúc này, hai người đang đánh nhau kịch liệt. Phép thuật của Gong bị sức mạnh tuyệt đối của Abomination nghiền nát. Nhưng khi đối phương tung cú đấm quyết định, anh chàng nhanh chóng dùng cổng không gian khiến Abomination tự đấm ngất chính mình, và Gong trở thành kẻ thắng cuộc xảo quyệt nhất. Để tìm được manh mối về em gái, Sang Chi bị buộc phải cởi trần bước lên võ đài. Đoạn video từ vụ ẩu đả trên xe buýt khiến cậu trở thành tâm điểm chú ý, nhưng không ngờ đối thủ của anh lại chính là Sia Linh. Không nói lời nào, cô nàng liền bay tới tung một cú gối trời giáng. Sang Chi biết em gái đang giận mình vì 10 năm trước cậu ra đi mà không từ biệt. Anh không đánh trả, để mặc em gái chút giận. Ngay sau đó, Sia Linh tung thêm một cú đá, hất anh trai văng khỏi võ đài. Sang Chi ôm lấy ngực đang đau nhói cố gắng giải thích, bảo rằng mình tới đây để giúp em. Cuối cùng cô nàng cũng dừng tay, mắng thẳng mặt anh trai là đồ hèn nhát. Nhưng khi bước qua và nghĩ đến chuyện cũ, cô lại nổi nóng, quay lại tung thêm một cú đá nữa, đá gục Sang Chi xuống sàn. Lúc này, cả hai mới chịu ngồi xuống nói chuyện nghiêm túc. Thì ra, sàn đấu ngầm này là do Sia Linh tự mở. Sang Chi nói mình đã bị người của tổ chức Tenzing do cha sáng lập cướp mất dây chuyền, mục tiêu tiếp theo chắc chắn là cô. Nhưng Sia Linh lại thấy lạ, sao anh lại tìm được chỗ này? Cậu đưa cho cô xem tấm bưu thiếp, Sia Linh lập tức phủ nhận mình chưa từng gửi cái này. Sang Chi lập tức nhận ra, hai anh em đã bị cha tính kế. Ông ta cố tình đưa họ đến đây để bắt gọn một thể. Ngay giây tiếp theo, còi báo động vang lên trong đấu trường. Người của hội Tenzing đã kéo tới, Sia Linh lập tức phản ứng, bỏ lại anh trai mà chạy thẳng ra lối thoát hiểm. Giờ đây mọi lối ra đều đã bị phong tỏa, Sang Chi đập vỡ cửa kính, định dẫn Kitty chạy thoát qua giàn giáo bên ngoài. Nhưng chỗ đó cao tới 100 mét, cô nàng sợ đến phát khóc. Sang Chi bảo cô chạy trước, còn mình ở lại chặn đường. Nhưng rất nhanh, Kitty đã bị kẻ địch đuổi kịp. Giàn giáo bị chém gãy, cô bị đá văng khỏi đây, chỉ còn biết ôm chặt một cây tre mà kêu cứu. Ngay khoảnh khắc đó, thân tre bắt đầu gãy ra. Sang Chi lập tức nhào tới, kịp thời túm lấy tay cô bạn. Nhưng cậu lại bị đánh bằng gậy điện vào ngực, khiến tay buông lỏng và khiến Kitty rơi xuống. Đúng lúc đó, Sia Linh xuất hiện, kịp kéo cô nàng lại an toàn, rồi cũng lập tức lao vào trận chiến.
Sang Chi thì rất bực mình vì nãy anh bị cô em gái bỏ rơi. Bây giờ thì anh biết cái cảm giác đó rồi chứ. Dù ngoài miệng cãi nhau, nhưng hai anh em phối hợp cực kỳ ăn ý, nhanh chóng đánh tan đám người của hội Tenzing. Nhưng đúng lúc đó, tiếng đếm ngược của quả bom vang lên. Ngay lập tức nó đã phát nổ, từ trong khói bụi, sư phụ đeo mặt nạ bước ra, cướp lấy dây chuyền của Xia Linh. Sang Chi lập tức đuổi theo, gã sư phụ đạp vỡ một ô kính, bên ngoài có trực thăng đến đón hắn. Đúng lúc then chốt, anh chàng lao tới, khiến cả hai giằng co kịch liệt. Sư phụ ra chiêu cực nhanh, một con dao nhọn đâm thẳng tới mặt Sang Chi, cảnh tượng này thật quen thuộc. Anh chàng liền tung cú đập đầu cực mạnh, đoạt lấy con dao nhỏ và đè sư phụ xuống đất. Nhưng trong lúc đó, ký ức cũng ùa về, hình ảnh những ngày bị sư phụ huấn luyện tàn khốc khiến cậu hình thành bóng ma tâm lý. Và ngay khoảnh khắc Sang Chi chần chừ, một luồng trưởng lực mạnh mẽ đánh bay anh ra xa. Người vừa ra tay chính là cha cậu, Wenwu. Lúc này, Xia Linh và Katie đều đã bị bắt giữ. Cả ba đã được đưa trở lại hội Tenzing. Cha của hai anh em nói với họ rằng dạo gần đây, ông thường xuyên nghe thấy tiếng vợ mình kêu cứu vào những đêm khuya thanh vắng. Lâu dần, ông tin chắc rằng vợ mình vẫn còn sống, và tiếng gọi ấy phát ra từ ngôi làng Talo mà ông chưa bao giờ vào được. Giờ đây, Wenwu đã tìm ra cách để vào đó, chính là đôi mặt dây chuyền mà vợ ông đã để lại cho các con. Ông lấy hai mặt dây chuyền và đặt lên đôi mắt của bức tượng rồng, khiến đôi mắt nó phát ra ánh sáng vàng kim. Ngay sau đó, một dòng nước trong vắt tuôn ra, lơ lửng bên cạnh mọi người rồi rơi xuống đất, biến thành một mê cung rừng trúc. Ở giữa có một con đường vàng óng ánh, đó chính là con đường chính xác dẫn tới làng Talo. Con đường này chỉ xuất hiện mỗi năm một lần vào dịp Tết Thanh Minh, và 3 ngày nữa là đến ngày đó. Wenwu quyết định đến làng Talo để cứu vợ mình. Tuy nhiên, Sang Chi lại cho rằng cha mình đang lấy cớ để giết chóc. Anh ta nói với mọi người rằng cha mình là một kẻ điên thực sự. Kết quả, Sang Chi bị Wenwu vật ngã, rồi bị nhốt vào ngục cùng với em gái và Katie. Tại đây, Sang Chi gặp một con rối do cha anh tạo ra, đó chính là tên lừa đảo từng giả làm Mandarin trong Iron Man. Nhưng hắn ta không phải người xấu, chỉ là một công cụ mà thôi. Gã nuôi một con thú cưng của làng Talo, một con thần thú 4 cánh trong truyền thuyết, với 2 cặp cánh chim mọc trên lưng, không có mặt, không có mông và cũng không có mắt, toàn thân mềm mại như bông. Chính vì ham mê thế giới bên ngoài nên hắn đã lén trốn ra, và nhờ vậy gã biết cách vào làng Talo. Sang Chi muốn bảo vệ quê hương của mẹ nên đã trộm một chiếc xe. Dưới sự chỉ dẫn của Trevor, họ băng qua rừng trúc, xuyên qua một bức rèm nước giống như hố đen, cuối cùng tới được làng Talo thần bí. Nơi này đẹp như thế giới cổ tích, 2 con phượng hoàng lửa bay lượn trên bầu trời, một đôi cừu vĩ bạch hồ nằm nghỉ dưới đất, một bầy thú 4 cánh không phân biệt được đầu đuôi vẫy cánh nhiệt liệt chờ đón họ. Phía trước có một con kỳ lân cảnh giác nhìn những vị khách đến từ phương xa, và còn có thần thú sư tử canh giữ an toàn trong ngôi làng. Ngay sau đó, Sang Chi và mọi người gặp dân làng. Họ cầm gậy dài phục kích trước cửa, hoàn toàn không chờ đón bọn họ. Anh chàng lịch sự giới thiệu thân phận của mọi người, nhưng trưởng làng lại giận dữ nói rằng từ đâu tới thì hãy quay về đó đi. Đúng lúc này, dì của Sang Chi xuất hiện. Bà rất thương xót hai anh em mất mẹ từ nhỏ nên đã đưa họ vào trong làng. Anh chàng bày tỏ mục đích chuyến đi lần này. Dì kể rằng tộc nhân ở đây đã sinh sống tại làng Talo suốt hơn 4.000 năm, luôn canh giữ cánh cổng bóng tối. Bên trong cánh cổng ấy có một con ma thú chuyên hút lấy linh hồn con người. Vì thế, thần long đã phong ấn nó và ban cho dân làng sức mạnh, tặng họ vảy rồng để rèn ra các loại vũ khí ma pháp nhằm bảo vệ nơi này. Còn con ma thú muốn thoát ra ngoài thì chỉ có một cách duy nhất, lợi dụng những chiếc nhẫn quyền năng trong tay Wenwu để phá hủy cánh cổng bóng tối. Vì vậy nó đã giả giọng Jin Lee, người vợ quá cố của Wenwu, để gọi ông ta tới làng Talo. Nếu muốn ngăn chặn mọi chuyện, nhất định phải học được cách dùng thái cực quyền, giống như năm xưa mẹ của Sang Chi từng đánh bại Wenwu vậy. Và dì cũng là một cao thủ thái cực, Sang Chi thừa hưởng sức mạnh mãnh liệt từ cha mình, từng chiêu thức đều rất tàn bạo. Jin Nan giúp cậu điều chỉnh quyền pháp, luyện khí công trong thái cực, vận chiêu theo nhịp thở. Chỉ khi tâm trí ổn định, nội lực mạnh mẽ thì mới có thể lấy nhu khắc cương. Chẳng bao lâu, Sang Chi đã chiếm thế chủ động và đẩy lui dì mình. Chỉ thấy bà tung chiêu xuân phong lạc diệp, gió cuốn lá trúc xung quanh tạo thành lốc nhỏ. Sang Chi tiếp tục tấn công, nhưng Jin Nan thuận thế né sang một bên, rồi tung một chưởng đẩy văng cậu ra. Lần này Sang Chi hơi nản lòng, nhưng dì liền nói với cậu rằng thất bại là điều tất yếu để dẫn đến thành công. Chỉ khi lòng con thanh tịnh, mọi sự tất sẽ thành. Chỉ khi Sang Chi không còn nỗi oán hận cha mình nữa, thì mới có thể luyện thành chiêu thức vừa rồi. 3 ngày trôi qua rất nhanh, Wenwu dẫn theo đội quân của mình xông vào làng Talo. Trưởng làng tức giận mắng chửi anh ta, ngươi đã gây nghiệt từ trước, rồi cũng sẽ tự mình chôn thây ở nơi này thôi. Wenwu lạnh lùng đáp lại rằng, tốt nhất là ăn nói cho lễ phép một chút. Tuổi của ngươi chắc chỉ bằng số lẻ của ta mà thôi. Hai bên buông lời đe dọa xong, Wenwu liền chủ động tấn công trước. Dân làng cũng không chịu thua, những tên lính của hội Tenzing cũng có mũi tên được gia trì phép thuật từ 10 chiếc nhẫn. Hai bên đánh nhau kịch liệt, ngang sức ngang tài. Sang Chi thì đơn độc đối đầu với cha mình. Wenwu nể tình cậu là con trai nên không dùng toàn bộ sức mạnh, nhưng trong lòng Sang Chi vẫn chất chứa oán hận cha mình. Từ sau khi mẹ qua đời, cha không những không chăm sóc tốt cho anh em cậu,
mà còn huấn luyện anh trở thành sát thủ để đi trả thù thay ông ta. Nếu không phải do cha gây thù chuốc oán thì mẹ đã không phải bỏ mạng. Tất cả những bi kịch này đều do 10 chiếc nhẫn kia gây ra. Vì vậy, Sang-chi căm giận hét vào mặt cha mình rằng, ngay cả ông có cứu sống được mẹ tôi, nhưng liệu bà ấy có tha thứ cho ông hay không? Nghe thấy những lời đó, Wengu lập tức nổi giận đùng đùng. Jin là vết thương lòng sâu nhất trong trái tim ông, không thể động chạm đến. Chỉ thấy ngay sau đó, Wengu tóm lấy cây gậy vảy rồng trong tay Sang-chi, 5 chiếc nhẫn trên cánh tay ông phát sáng, trực tiếp đánh bay con trai mình xa hàng trăm mét, chia đôi cả dòng sông. Sau khi mặt nước lắng lại, Sang-chi chìm xuống đáy hồ, dường như đã mất hết sinh cơ. Đúng lúc này từ phía xa, cánh cổng bóng tối lại vang lên tiếng của Jin gọi đến cứu mình. Wengu lập tức vượt qua dòng sông, dồn toàn bộ sức mạnh của 10 chiếc nhẫn, tung một đòn mạnh vào cánh cổng bóng tối. Chỉ thấy chiếc cổng làm bằng vảy rồng kia lập tức mất đi ánh sáng chói lọi. Một con ma thú nhỏ bay ra, lao thẳng vào chiến trường. Nó lập tức đoạt lấy linh hồn của sư phụ đeo mặt nạ, rồi mang linh hồn đó quay về cánh cổng bóng tối, tích tụ năng lượng để giải phóng bản thể của mình. Ngay sau đó, vô số quái vật tràn tới chiến trường, dù dùng dao chém hay lửa đốt cũng không làm chúng bị thương chút nào, chỉ có gậy phép mới có thể tiêu diệt chúng. Vì vậy dân làng và hội Tenzing tạm thời ngừng chiến, quyết định hợp tác để đối phó với đám quái vật này. Đúng lúc hai bên đang giao chiến kịch liệt, trong cơn hôn mê, Sang-chi bỗng nhớ lại lời mẹ dặn dò trước khi lâm chung. Hãy nhớ lấy lời mẹ dặn, những gì chúng ta trao cho con, dù có oan ức thế nào, cũng hãy biến tất cả thành sức mạnh của chính mình. Lúc này Sang-chi mới hiểu ra, nguyên nhân khiến cậu không luyện thành thái cực chính là vì cậu luôn kháng cự tất cả những gì cha mình đã dạy. Mà bản chất của thái cực là biến vạn vật trong trời đất thành sức mạnh phục vụ cho bản thân. Ngay sau đó Sang-chi tỉnh lại, cậu nhìn thấy thần long trong truyền thuyết, rồi cưỡi rồng phá nước, bay vút lên tận 9 tầng mây và bắt đầu nuốt chửng đám tiểu quái vật đang quấy nhiễu chiến trường. Toàn bộ dân làng đều kinh ngạc vì họ chưa bao giờ được tận mắt thấy thần long. Có thêm rồng thần trợ giúp, dân làng cũng bộc lộ lòng dũng cảm chưa từng có. Sang-chi cưỡi rồng bay tới trước mặt cha mình, ngăn ông tiếp tục phá hủy cánh cổng bóng tối. Wengu đã hoàn toàn chìm vào chấp niệm. Sang-chi học theo cách của mẹ, vẽ ra vòng tròn chiến đấu trên mặt đất, chuẩn bị đối đầu với cha mình đến cùng. Lần này, ông ta không còn nương tay nữa, ra đòn với toàn bộ sức mạnh đối với con trai. Ngay sau đó Sang-chi tỉnh lại, cậu nhìn thấy thần long trong truyền thuyết, rồi cưỡi rồng phá nước, bay vút lên tận 9 tầng mây và bắt đầu nuốt chửng đám tiểu quái vật đang quấy nhiễu chiến trường. Toàn bộ dân làng đều kinh ngạc vì họ chưa bao giờ được tận mắt thấy thần long. Có thêm rồng thần trợ giúp, dân làng cũng bộc lộ lòng dũng cảm chưa từng có. Sang-chi cưỡi rồng bay tới trước mặt cha mình, ngăn ông tiếp tục phá hủy cánh cổng bóng tối. Wengu đã hoàn toàn chìm vào chấp niệm. Sang-chi học theo cách của mẹ, vẽ ra vòng tròn chiến đấu trên mặt đất, chuẩn bị đối đầu với cha mình đến cùng. Lần này, ông ta không còn nương tay nữa, ra đòn với toàn bộ sức mạnh đối với con trai. Sang-chi dùng trận pháp âm dương bát quái, vận dụng kỹ thuật khống chế mà cha đã dạy, vẽ ra hai cực âm dương, buộc cha phải chịu thua. Nhưng Wengu có 10 chiếc nhẫn làm vũ khí, nhanh chóng giành lại thế thượng phong. Ông tung ra chiêu thức cực mạnh, Sang-chi không chống cự trực tiếp mà thuận theo thế, biến 10 chiếc nhẫn thành vũ khí của chính mình, giống hệt như năm xưa mẹ anh đã từng làm. Khoảnh khắc đó, Sang-chi hiểu ra ý nghĩa thực sự của việc học võ không phải để ức hiếp kẻ yếu, mà là để bảo vệ công lý trong lòng mình. Hai cha con đánh ngang sức ngang tài. Trong ánh mắt của Sang-chi, Wengu bất ngờ nhìn thấy bóng dáng của người vợ yêu quý. Ông lại nhớ tới Jin, cơn giận trào lên lần nữa, đập mạnh xuống mặt đất. 5 chiếc nhẫn xanh lăn nhanh, khiến Sang-chi trở tay không kịp. Wengu nhân cơ hội tung cú đấm cực mạnh, đánh ngã con trai xuống đất. Nhưng ngay khoảnh khắc tiếp theo, toàn bộ Tenzing biến thành màu vàng kim, trở thành vật trong tay của Sang-chi. Cậu biến 10 chiếc nhẫn thành những quả cầu lửa, xoay tròn giữa hai tay. Wengu như lại nhìn thấy bóng dáng vợ mình, lúc này mới nhận ra, hóa ra đây mới là cách sử dụng đúng đắn của 10 chiếc nhẫn. Chỉ khi chủ nhân mang thiện ý, nhẫn mới phát huy toàn bộ sức mạnh. Nhưng Sang-chi lại ném bỏ những chiếc nhẫn, vì cậu không muốn làm tổn thương cha mình, cũng không muốn trở thành người giống như cha. Anh chàng ấm ức nói với ông, dừng lại đi cha, chúng ta là một gia đình mà. Vừa dứt lời, cánh cổng bóng tối lập tức rung chuyển dữ dội, những làn khói đen cuồn cuộn trào ra. Ngay sau đó, đại boss thú ăn hồn phá cổng xuất hiện. Nó kéo theo 4-5 cái đuôi dài như rắn, vẫy đôi cánh lớn che kín cả bầu trời, khiến cả thế giới như hóa thành địa ngục. Lúc này Wengu cuối cùng cũng tỉnh ngộ, đằng sau cánh cổng bóng tối không phải là vợ mình, mà là một thảm họa hủy diệt nhân gian. Chỉ thấy con ma thú lao thẳng về phía họ. Trong khoảnh khắc nguy cấp, Wengu thu hồi các chiếc nhẫn, đẩy mạnh con trai ra xa, còn bản thân thì bị thú ăn hồn bắt lấy. Sang-chi kinh hoàng nhìn thấy, nhớ lại những lúc bên cạnh cha, giờ ông lại đang dần bị hút cạn linh hồn. Wengu đã phải trả giá đắt cho những sai lầm hơn 1000 năm qua. Trong giây phút cuối cùng, ông truyền lại những chiếc nhẫn cho con trai, ánh mắt kiên định nhìn Sang-chi như muốn nhắn nhủ rằng: đừng đi theo vết xe đổ của cha, hãy bảo vệ sự bình yên cho thế giới này để bù đắp những lỗi lầm cha đã gây ra. Ngay sau đó, Wengu ngã xuống, chút hơi thở cuối cùng. Tiếp đó,
Thú ăn hồn há miệng tấn công Sang Chi, nhưng Thần Long kịp thời xuất hiện, một cú đánh mạnh hất bay nó ra xa, kèm theo tiếng gầm vang dội như của vị thần tối cao. Ma thú vốn dĩ đã từng bị rồng thần phong ấn, thấy khắc tinh của mình xuất hiện, nó tạm thời co mình bỏ chạy, nhưng lập tức nó chuyển hướng tấn công vào ngôi làng. Sang Chi gọi Thần Long chở mình đi bảo vệ dân làng, vì em gái cậu cũng đang ở đó. Hai anh em ngoái đầu nhìn lại nơi cha mình đã ngã xuống, trong lòng ngập tràn bi thương và đau xót. Nhưng họ hiểu rằng cha chắc chắn cũng hy vọng cả hai sẽ bảo vệ được ngôi làng, để cha mẹ có thể an nghỉ nơi chín suối. Chỉ thấy rồng thần phá nước lao tới truy kích, bao vây thú ăn hồn chặt chẽ ở trung tâm xoáy nước. Nào ngờ một đám tiểu quái xuất hiện tiếp viện, một lượng lớn linh hồn bị ma thú nuốt chửng. Chớp mắt, sức mạnh của con đại boss này tăng vọt, nó thoát khỏi sự trói buộc của Thần Long, gây ra cơn sóng dữ cao ngàn mét, áp độc bóp chặt cổ rồng thần. Hai anh em bị văng ra xa, may mà những chiếc nhẫn của cha kịp thời cứu họ. Nhưng ngay sau đó, Xia Linh bị bọn tiểu quái cuốn lấy. Sang Chi dùng tên Dinh níu chặt lấy em gái, bởi cậu đã mất cả cha lẫn mẹ, không thể để mất nốt người thân duy nhất còn lại. Đúng lúc đó, Thần Long suýt nữa bị ma thú hút cạn linh hồn. Trưởng làng hét với Kitty, cổ họng phát sáng của con súc sinh kia chính là điểm yếu. Nhưng ngay giây sau, ông ta bị tiểu quái cướp mất linh hồn. Kitty nhận trọng trách trong lúc nguy cấp, cô nhắm chuẩn vào cổ họng của thú ăn hồn, giúp Sang Chi cứu được em gái. Cổ họng của ma thú bị phá hủy, nó không còn khả năng hút linh hồn nữa. Thần Long nhân cơ hội phản công, Xia Linh dùng roi quấn chặt xúc tu của đại boss, còn rồng thần thì cắn chặt đầu kia, một lần nữa nhốt nó vào trung tâm xoáy nước. Sang Chi phóng những chiếc nhẫn vào cơ thể thú ăn hồn, rồi tập trung toàn bộ sức mạnh. Chỉ thấy ánh sáng vàng rực rỡ tỏa ra, hoàn toàn tiêu diệt con ác ma này. Từ đó, dân làng không còn phải ẩn mình nữa, họ có thể ra ngoài khám phá thế giới rộng lớn. Sau tất cả, Sang Chi và mọi người cùng dân làng thả đèn hoa đăng để tưởng niệm những linh hồn đã khuất. Xia Linh tiếp quản hội Tenzing, thay cha trở thành chủ hội đời thứ hai. Còn Sang Chi và Kitty thì được Gong mời đến Kamatas, ở đó còn có tiến sĩ Banner và Captain Marvel. Gong nói rằng, dù đã lục tung các cổ thư, vẫn không tìm thấy bất kỳ ghi chép nào liên quan đến Tenzing cả. Tiến sĩ Banner và Captain cũng không rõ nguồn gốc những chiếc nhẫn, chỉ biết rằng nguồn năng lượng chúng phát ra kéo dài đến hơn ngàn năm và đang liên tục truyền tín hiệu đến vũ trụ, không rõ đang kêu gọi điều gì. Trên đây là toàn bộ nội dung của bộ phim huyền thoại về 10 chiếc nhẫn.